Người nổi tiếng TV 24 giờ là kênh cung cấp thông tin về các nghệ sĩ, ca sĩ, diễn viên nổi tiếng của Việt Nam và thế giới. Hãy đăng ký kênh của chúng tôi để cập nhật tin tức nhanh nhất trong 24 giờ. Cuộc đọ sức đầy cảm xúc giữa Đàm Tùng Vận và Trịnh Nghiệp Thành, ai có thể chiếm được trái tim của bạn? Bộ phim mới Ế Thuật Cẩm Nhân Gia của Đàm Tùng Vận không nổi tiếng như mong đợi vì những cảnh tình cảm giữa nam nữ chính, bị trì hoãn và các diễn viên phụ bị lấn át. Bất chấp những thử thách nhưng màn trình diễn của Đàm Tùng Vận vẫn rất được mong đợi. Sự phát triển mối quan hệ của cô ấy với Trịnh Nghiệp Thành đã thu hút nhiều sự chú ý và tôi tin rằng cô ấy sẽ mang đến những màn trình diễn thú vị hơn. Điểm đột phá ngay từ đầu, Đàm Tùng Vận. Một nữ diễn viên hậu thập niên 90 nổi tiếng với năng lượng tươi trẻ và kỹ năng diễn xuất xuất sắc. Gần đây đã gặp phải những thách thức chưa từng có do bộ phim truyền hình mới Ế Thuật Cẩm Nhân Gia được phát sóng. Vì sao bộ phim cổ trang rất được mong đợi lại không được? Hãy cùng nhau vén bức màn bí ẩn và khám phá câu chuyện đằng sau nó. Thuật Cẩm Nhân Gia là một kiệt tác khác của Đàm Tùng Vận. Đáng lẽ nó phải tiếp nối vinh quang cho những bộ phim truyền hình của cô như Em Đẹp Hơn Ánh Sao, với Hứa Khải và Xin Hãy Gọi Cho Tôi với Lâm Canh Tân. Tuy nhiên, bộ phim dường như đã không đạt được những gì mình mong đợi. Đằng sau mức độ nổi tiếng giảm mạnh đang ẩn chứa những bí mật gì? Thất bại lớn đầu tiên. Những cảnh tình cảm giữa nam nữ chính bị lôi ra ngoài, khiến những khán giả vốn đầy kỳ vọng thất vọng. Cảnh hôn lãng mạn che kín mặt trong trailer kết thúc bằng một cảnh đáng xấu hổ khi nữ chính bị nam chính dẫm phải. Sự khác biệt này khiến cư dân mạng gọi ekip là nhóm lừa đảo. Những gì được cho là cao trào cảm xúc, cách xử lý này chắc chắn đã làm suy yếu sức hấp dẫn của cốt truyện. Thất bại lớn thứ hai. Hai diễn viên phụ Jin Chao và Giao Hu có nhiều vai diễn trên màn ảnh hơn nam diễn viên chính Trịnh Nghiệp Thành, khiến những người hâm mộ không hài lòng đang mong chờ được chứng kiến chuyện tình lãng mạn giữa nam và nữ chính phát triển. Hướng cốt truyện của Thuật Cẩm Nhân Gia có vẻ đi chệch khỏi sự mong đợi của khán giả. Các nhân vật nam phụ có quá nhiều vai trò, ảnh hưởng đến diễn biến của cốt truyện chính. Mặc dù vậy, sức hút của Đàm Tùng Vận vẫn không hề suy giảm. Mặc dù cảnh hôn không che đậy của cô với Trịnh Nghiệp Thành trong Thuật Cẩm Nhân Gia không thành hiện thực như mong đợi nhưng diễn xuất của cô vẫn được nhiều người mong đợi. Ở tập 18, khuôn mặt khiến khán giả cảm nhận được chiều sâu cảm xúc của nhân vật. Dù mức độ nổi tiếng của Thuật Cẩm Nhân Gia giảm mạnh do ảnh hưởng từ buổi ra mắt Cửu Tử Tím, nhưng diễn biến của bộ phim tình cảm giữa Đàm Tùng Vận và Trịnh Nghiệp Thành vẫn là tâm điểm của người hâm mộ. Khi nào cả hai sẽ thăng hạng từ bạn bè thành người yêu đã trở thành câu hỏi được khán giả quan tâm nhất. Đàm Tùng Vận. Nữ diễn viên sinh năm 1990 này không hề nghi ngờ gì về khả năng gánh phim truyền hình của mình. Từ danh nghĩa người nhà, gọi tôi làm đạo diễn, đường về vài Em Đẹp Hơn Vì Sao. Tác phẩm nào của cô đều ấn tượng. Thử thách của Ế Thuật Cẩm Nhân Gia có thể chỉ là một giai đoạn trong sự nghiệp diễn xuất của cô. Chúng ta có lý do để tin rằng nữ diễn viên quyền lực hơn. Vở múa rối cổ nổi tiếng Thuật Cẩm Nhân Gia đã gây tranh cãi kể từ khi lên sóng. Một số người cho rằng đây là một kiệt tác được dàn dựng công phu, mang khí chất thần tượng và có thể so sánh với Bức Màn Ngọc và Bức Màn Ngọc. Một số người còn cho rằng đánh giá chung về toàn bộ bộ phim đã bị kéo xuống do kỹ năng diễn xuất kém của một số diễn viên. Với tư cách là nam và nữ chính, cô Đàm Tùng Vận và anh Trịnh Nghiệp Thành chắc chắn đã trở thành tâm điểm bàn tán. Trong số đó, một số được đánh giá cao, trong khi những người khác bị chỉ trích. Không một Đàm Tùng Vận. Nhân vật nữ chính của bộ phim này, Diên Duyên,
do Đàm Tùng Vận thủ vai. Chúng ta biết rằng nhân vật Diên Duyên được cho là một người phụ nữ bất hạnh và u sầu vì bi kịch. Từ khi còn nhỏ, cô đã xinh đẹp bẩm sinh, hoạt bát và vui vẻ. Dường như cô chỉ giống một cô gái xuất thân từ một gia đình bình thường. Cô chỉ là một cô gái thích mặc quần áo và nhuộm lụa để may quần áo. Bi kịch bao năm không để lại dấu vết gì trên gương mặt cô. Phong cách trang phục cổ trang theo phong cách Đường của nữ chính đã đơn giản đạt đến một tầm cao mới về nhan sắc. Đàm Tùng Vận khiến nhân vật Diên Duyên rất nữ tính, giống như một nữ sinh trung học. Các bạn khán giả, bạn có thể tưởng tượng được không? Đây là một nữ diễn viên đã hơn 30 tuổi rồi, trời ơi ai có thể nói ra được điều này. Cô ấy vẫn không có cảm giác bất tuân trong vở kịch. Khuôn mặt như hoa đào, làn da dễ gãy nhưng lại săn chắc. Không có khiến nhân vật nam chính trong truyện phải ngưỡng mộ bạn. Sự hóm hỉnh và sống động của cô khiến toàn bộ phim không bị kéo dài trong giai điệu bi thảm của tựa đề mở đầu mà dần trở lại nhịp điệu của một bộ phim ăn tối điện tử mù tạt này đã mang lại tiếng cư và cảm giác ấm áp cho nhiều người xem. 02 Trịnh Nghiệp Thành. Tiếp theo chúng ta sẽ nói về phần đáng tiếc của bộ phim này. Nam chính Nghiệp Thành là một anh chàng đẹp trai nhờ ông trời món ngon, nên khuôn mặt của anh ấy có một số nét nữ tính, điều này khiến nó trở nên thú vị hơn. Dịu dàng như ngọc. Rất thích hợp diễn xuất. Ngoại hình của một người đàn ông trong trang phục cổ trang phục và cách trang điểm của anh ta trong phim thoạt nhìn cũng khá ổn. Diên Duyên, người đóng vai chính cùng đại mỹ nhân Đàm, nhưng nếu nhìn kỹ hơn, kỹ năng diễn xuất của nam diễn viên có vẻ hơi chậm so với nhịp điệu trên khuôn mặt. Tuy không phải là diễn xuất sa sút nhưng lại có rất nhiều thiếu sót. Nhân vật nam chính, con trai thứ ba của nhà họ Dương, là một nhân vật có chỉ số IQ cao, nhưng khi muốn đóng một nhân vật như vậy, bạn không thể chỉ thể hiện sự lạnh lùng mà còn không thể phản ánh cụ thể trí tuệ của anh ta bằng cách này. Để diễn xuất nhân vật thành cái gọi là liệt mặt. Hơn nữa, kỹ năng đối thoại của Trịnh Nghiệp Thành cũng cần được cải thiện. Cách phát âm dính của anh khiến nhiều khán giả cho rằng họ thực sự không thể hiểu được anh đang nói gì nếu không đọc phụ đề. Đặc biệt là một số câu thoại bằng tiếng Trung Cổ. Đây là có thực sự đề xuất rằng lồng tiếng có thể được sử dụng thay vì âm thanh gốc cho cốt truyện sau này không? Tuy nhiên, một số khán giả vẫn dành lời động viên cho nam diễn viên trẻ, cho rằng Dương thiếu gia hiền lành như ngọc, kiêu ngạo, tổng thể diễn xuất của anh có thể được đánh giá 60 điểm. Dù đây là bộ phim truyền hình cổ trang về nghề dệt quần áo nhưng cốt truyện chính vẫn không thể tách rời tình yêu. Về mặt thể hiện những cảnh yêu đương, Trịnh Nghiệp Thành vẫn chưa đạt đến trạng thái đủ để chạm đến trái tim của tất cả người xem. Thành thật mà nói, có bao nhiêu khán giả có thể thực sự nhìn thấy được cảm xúc chân thật trong lòng người đàn ông khi tương tác với Diên Duyên. Một số khán giả thậm chí còn nói rằng họ không thể biết được nam chính cảm thấy thế nào về nữ chính, hay họ có tình cảm gì. Nếu thực sự muốn nói rằng đây là do nhân vật cần giấu kín tình yêu sâu thẳm trong lòng vì nhu cầu của cốt truyện thì biên tập viên cũng không còn gì để nói. 03 Tương lai sẽ tốt đẹp hơn. Nhìn chung, bộ phim Thục Cẩm Nhân Gia vẫn có thể xem được, ít nhất Đàm Tùng Vận có thể hỗ trợ cảnh quay này. Đối với những lĩnh vực như diễn xuất đòi hỏi kỹ năng chuyên nghiệp hơn. Hãy để việc đó cho nữ chính và các diễn viên khác, nhân vật chính vẫn còn trẻ và vẫn còn rất nhiều cơ hội để trưởng thành và học hỏi. So sánh cả hai, khoảng cách là rõ ràng. Nhưng điều này cũng làm nổi bật tiềm năng của nam diễn viên trẻ Xiao Zhen.
Tôi hy vọng anh ấy có thể mang đến cho chúng ta nhiều thay đổi và hứng thú hơn trong những tình tiết tiếp theo và bộ phim tiếp theo. Tùng Vận trong Thục Cẩm Nhân Gia. Bạn nghĩ cảnh tình cảm của cô ấy với Trịnh Nghiệp Thành sẽ phát triển như thế nào? Hãy đến khu vực bình luận để chia sẻ quan điểm của bạn và chúng ta cùng cổ vũ cho Đàm Tùng Vận nhé.